Cô Lan ngồi bên cửa sổ, tay cầm tách trà đã nguội từ lâu. Ngoài kia, nắng chiều vàng vọt rơi xuống con ngõ quen thuộc. Chồng cô, anh Minh, đang ở xưởng làm ca chiều. Con trai út thằng bé Minh Quân, vừa tròn 16 tuổi, đang nằm trong phòng vì hôm nay kêu đau đầu. Chỉ là một cơn đau đầu nhẹ sau khi thức khuya học bài. Bác sĩ bảo không sao, uống thuốc và nghỉ ngơi là khỏi. Thế nhưng với Lan, mọi thứ không dừng lại ở đó. Từ sáng sớm, tâm trí cô đã bắt đầu chạy marathon. Con đau đầu thế này, biết đâu là u não hay là do áp lực học hành tích tụ. Mai này con mà... Không, mình không dám nghĩ tiếp. Cô chưa bệnh, nhưng tâm đã bệnh. Thân xác cô vẫn khỏe mạnh, chân tay vẫn làm được hết việc nhà, nhưng lòng thì như bị siết chặt bởi một sợi dây vô hình. Cô tưởng tượng cảnh bác sĩ lắc đầu, tưởng tượng ngày Quân phải nằm viện, tưởng tượng mình ngồi bên giường con khóc đến kiệt sức. Những hình ảnh ấy rõ đến mức cô cảm nhận được mùi thuốc khử trùng, tiếng máy móc kêu bíp bíp và cả nỗi cô đơn khi mất đi đứa con trai mà cô đã hy sinh cả thanh xuân để nuôi nấng. Càng nghĩ cô càng đau. Buổi chiều hôm ấy, Quân dậy uống nước, thấy mẹ ngồi một mình với đôi mắt đỏ hoe. Cậu bé hoảng hốt: "Mẹ, con chỉ đau đầu chút thôi mà, mẹ khóc gì vậy?" Lan ôm con vào lòng, nước mắt rơi lã chã. Cô không nói ra hết những kịch bản kinh hoàng trong đầu, nhưng Quân cảm nhận được. Cậu bé vốn đang căng thẳng vì kỳ thi sắp tới, giờ lại thêm gánh nặng lo lắng cho mẹ. Anh Minh về nhà, thấy vợ con ngồi lặng lẽ, không khí trong căn nhà chật hẹp như nặng thêm mấy tầng mây đen. Tối đó, khi Quân đã ngủ say, Lan mới kể hết cho chồng nghe. Giọng cô run run: "Em sợ lắm anh ạ, sợ con bị bệnh nặng, sợ mai này con rời xa mình, sợ em không kịp làm gì cho con." Anh Minh nắm chặt tay vợ, giọng trầm ấm nhưng cũng đầy xót xa: "Em ơi, việc chưa xảy ra, lòng đã khổ, con chỉ đau đầu thôi, mà mình đã sống cả ngày như thể con sắp mất. Anh biết em yêu con nhiều, nhưng yêu đến mức tự hành hạ mình như vậy, con cũng đau theo mà." Lan khóc nhiều hơn, cô nhận ra mình đã sống trong nỗi sợ hãi tự dựng lên suốt bao năm nay. Không chỉ hôm nay, có lần Quân thi trượt một môn, cô đã khóc cả đêm, tưởng tượng con tương lai thất bại, không có việc làm, không hạnh phúc. Có lần chồng đi công tác xa, cô lo anh gặp tai nạn, lo anh thay lòng đổi dạ. Tất cả những nỗi đau ấy thực ra chưa từng xảy ra thật sự, nhưng trong lòng cô, chúng đã xảy ra hàng trăm lần. Đêm ấy, Lan nằm thao thức, cô nhớ lại những ngày tháng khó khăn của gia đình. Lúc anh Minh thất nghiệp, lúc Quân bị sốt cao 5 lên 3, lúc cô suýt sinh non khi mang thai con. Những lúc ấy, tai ương thật sự đến, cả nhà cùng vượt qua. Còn những lúc bình yên, chính cô lại tự tạo ra bão tố trong lòng. Sáng hôm sau, Quân tỉnh dậy khỏe hẳn. Cậu bé chạy ra ôm mẹ: "Mẹ đừng lo nữa nhé, con khỏe mà, con hứa sẽ cố gắng học, sẽ không để bố mẹ lo." Lan siết chặt con trong lòng, nước mắt lại rơi, nhưng lần này là nước mắt nhẹ nhõm. Cô hiểu ra, đời người có những nỗi đau không thể tránh, bệnh tật, mất mát, chia ly, nhưng cũng có rất nhiều nỗi đau khác chúng ta tự tay nuôi lớn bằng chính sự tưởng tượng của mình. Một lời nói vô tình của ai đó, một dấu hiệu nhỏ trên cơ thể con cái, một khoảng lặng trong cuộc sống hôn nhân, tất cả có thể trở thành cơn bão nếu ta không ngừng tưới nước cho chúng bằng lo âu. Từ đó, Lan cố gắng thay đổi, không phải ép mình lúc nào cũng phải vui vẻ, mà là học cách phân biệt đâu là sự thật đang diễn ra ngay trước mắt, đâu chỉ là câu chuyện tâm trí đang kể. Mỗi khi nỗi sợ kéo đến, cô lại tự nhắc nhở: thân chưa bệnh, tâm đừng vội bệnh, việc chưa xảy ra, lòng đừng vội khổ.